Will the great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, the eternal wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Hướng đến đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cơm nhất thiết chúng sanh, tình chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư đi cố đạt lạc, tốc chứng vô sanh. Homage of the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đen Thô Sư Chế Đô Ye A La Hơ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tạc Đắc Tha Tô Ya Đà Ya A La Ha Đê Tam Hiệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jian nan zao yu wo jian jian wen de shou qu yan jie ru lai zhen zhi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six Patriarchs, Venerable Shenhua, Venerable Shamis, and all good no advisors, Amitofo. 诸佛菩萨六祖师父上人，各位上美各位上知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, kính thưa hòa thượng Thiện Hoa, kính thưa quý thầy và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. I almost forgot how to do that. It's been so long. Lâu quá mà không giảng kinh. So I'm not sure it went through nicely. Okay, welcome everyone to the lecture. You should be on slide 696 of the Vajra Sutra. Tâm 696. Actually, we looked further the last time we stopped, but I backtracked and went to the Sutra text for your reference because I myself forgot what we talked about as well. Those of you who are new to this lecture, welcome. And this is a lecture in Vajra Sutra. It's one of the most difficult sutra to lecture. I've read so many explanations in the sutra. And I always the early times I read this explanation, the sutra, I was terrified because I didn't get it at all. I didn't get the sutra at all. So over the years, it was a personal challenge because I said that if the job of a monk is to explain the Dharma, and if I cannot explain this sutra, boy, am I in trouble. I might as well return to lay life. And not until later I began to be able to understand. And so this sutra here is explanation is the amalgamation of a lot of sutra explanations from the patriarchs. That's the only sutra explanations I read. So they contain the basis of the teaching the patriarchs want to convey to us, listeners of the future. And we also try to add more insights into these explanations so that you're able to shed light from the perspectives of the modern times. In particular,
I try to follow my teacher's approach in explaining the deep principles using simple words, simple concepts, to make the Dharma more easily understood for us modern times, modern day peoples. And in particular, we also want to remind you that it's open season for you, meaning that our style lecture is that we are open-minded. I don't know everything, and I welcome your questions. You can ask about anything you like. If it's not relevant to the sutras, I will tell you so. That's only when I cannot answer your question. That's why I come up with excuses like that. But feel free to ask questions to stop us. This is not a class lecture. This is sharing information, because I try to present to you what I know, what I understand. I hope that you do the same for me as well. Present your viewpoint. We don't have to agree. We sharing different perspectives on the Buddha Dharma. Okay, this is why we are here together, to learn from each other. Okay, thì nhắc là thầy muốn Chinese. There's no Wu Ching is not here. She's coming. Okay. Thì thầy muốn nói là hoan nghênh cái vị mà mấy người mới tới đó, chùa đó. Thì cái này là phần cuối của cái kinh Kim Cang. Thì phần này, cái phần nó dài, Đức Phật nó dài những Bồ Tát. Cái giáo lý rất là cao siêu. Thành cái này thầy trình bày cho cái vị này là dùng những cái lời chú thích của những chư tổ. Thì chỉ đọc chú thích chư tổ, thì không đọc mấy chú thích nào khác nữa. Người nào không phải là tổ sư thầy không đọc. Now I'm going to be awake the rest of this lecture. Now I have my tea. Thành ra cái mục tiêu là cho quý vị biết cái dòng chính pháp, ta nhìn cái pháp ra sao. Rồi với theo cái truyền thống của Ngài Tiên Hóa, học từ Ngài ân sư của thầy Ngài Tiên Hóa đó, thì trình bày quý vị dùng những cái danh từ nó giản dị, không có theo cái truyền thống trực chỉ, nói thẳng, có gì nói thẳng, không có nói quanh nói co. Thành ra quý vị mấy người mới tới chắc không biết, chúng tôi giảng cái kinh này đã hơn 2 năm rồi, cái này năm thứ 3, mà còn hơn 100 tấm nữa. Thành ra quý vị cái phong tục chúng tôi là muốn hỏi gì cứ hỏi, tự nhiên mà hỏi. Nếu mà biết thì thầy trả lời, thầy không hiểu thì thầy không biết thì nói thầy không biết. Ok, thành ra đừng có ngại. Okay. All right. Sutra text. Subhuti, what do you think? You should not maintain that the Tathagata has his thought. I shall take living beings across. Subhuti, do not have that thought. And why? There actually are no living beings taken across by the Tathagata. If there were living beings taken across by the Tathagata, then the Tathagata would have the existence of a self, of others, of living beings, and of a life. 须菩提，于意云何？汝等无畏如来，作是念：我当度众生。须菩提，莫作是念，何以故？实无有众生如来路者。若有众生如来路者，如来则有我人众生受者。相，好像你应该有一个相的字，好，我们加一个相。In the Chinese, there seems to be a missing character, 相。No. Okay, never mind. I don't have my keyboard. Tu Bồ Đề ý ông ra sao? Các ông nhớ chớ nói Như Lai tác niệm ta phải độ chúng sanh. Tu Bồ Đề đừng nghĩ như thế. Tại sao? Thật ra không có chúng sanh nào được Như Lai độ cả. Nếu có bất cứ chúng sanh nào được Như Lai độ, tức Như Lai có ngã nhân chúng sanh thọ. Tướng. Right?
The existence, no, it's 都相，没有相。Okay, we double check this. Okay, sorry about that. Yeah. Ngã dấu phẩy, nhân dấu phẩy, chúng sanh dấu phẩy. Thọ giả mới đúng đó thầy. Cuối cùng. Câu ngã dấu phẩy. Nhân chúng sanh thọ giả. Yeah, there are lots of typos here. Okay, thank you. Okay, we're on slide 699. This is the second part of the Vajra Sutra, where previous section, the first half of the sutra was geared towards teaching people and ordinary people. The second half here, so that in the prior section they asked a similar question already, and this second part here is designed to teach, is geared towards teaching the bodhisattvas. So it's a similar question, but a slightly different twist. This is why when I first read it, I was frightened because I thought, wait a minute, they seem to be asking the same questions. And I didn't understand what the questions meant anyway. Basically, this Vajra Sutra here is, in this sutra, the Buddha is teaching us to let go of our attachment to marks. Cái kinh này nó có cái phần đầu là đang dạy về phàm phu về thanh văn, còn phần thứ nhì này là cái đang dạy về Bồ Tát. Thành ra hai câu hỏi, có câu hỏi nó cũng tương tự như vậy, đã hỏi lúc phần trước rồi. Để cái câu này nó tương tự này, nó khác, ý nghĩa là nó để nó dạy cái sự chấp trước của người Bồ Tát. Bồ Tát ấy, chúng sanh, những thanh văn họ có những cái loại chấp trước khác nhau, thì cái kinh này giúp họ chặt những cái chấp trước. Okay, what kind of attachment do we all have? Believe it or not, this is what sometimes makes Mahayana confusing. The ordinary people and the arhats have attachments about a self, about others, about living beings, about lifespan. Okay, người phàm phu có những cái chấp trước về cái ngã, về cái tha, okay, về cái chúng sanh, về cái thọ giả, về cuộc sống. Okay, and so for those of you who are new, what is attachment to self? Attachment to self is attachment to your ego. Ngã là cái bản ngã của quý vị. Tha là gì? Tha là anything outside of you is called others. Okay, your opposite. Okay, the one the person you face with is others. And then number 3 is living beings. Tha là cái người khác, chúng sanh. It's also an attachment to living beings because we discriminate. We discriminate between the species. Cái chúng sanh là gì? Là mình có cái loại chấp trước rất đặc biệt, rất tự nhiên là chúng ta phân biệt những cái chủng tộc. For example, we discriminate against white people, discriminate against women, we discriminate against young people. Okay, so these are the natural discrimination, but one of the most profound is discrimination of living beings. Chúng ta tự động là phân biệt cái chủng tộc, phân biệt cái màu da, phân biệt cái tuổi tác, phân biệt cái nam nữ. Nhưng đều cái mà rất rất sâu ở trong cái tâm của quý vị là phân biệt về những cái chúng sanh, mình với những chủng tộc khác nhau. Okay, and finally the fourth kind of attachment is very subtle. It's programmed in all of us. Cái loại
chấp trước thứ tư, chấp trước tướng thứ tư mà chúng ta rất là sâu là we are attached to a lifespan. Mình chấp trước vào cái mạng sống. We are also worried about our life. Lo cái mạng sống chúng ta. Okay, so all those are the four kinds of attachments that is very difficult to undo. Then all these four general kinds of attachment of a self, of others, of living beings, of a lifespan are at the lowest level, and then they engender a next layer of attachments. Okay, for example, the next level of attachment is for self is what? Let me translate in Vietnamese. Thành quý vị thấy không? Cái loại chấp trước mà ở dưới thầm kín trong tâm quý vị là chấp trước về ngã, về tha, về chúng sanh, về cái thọ giả, về cái thọ với mạng sống. Okay. Rồi cái tầng lớp trên đó là cái gì? Vì cái chấp trước của cái ngã thì quý vị chấp trước vào cái gì? What happens when you attach to the body? Does anyone know? Is it 8 worldly concerns? Worldly concerns. Worldly concern. That's too far up there. Nó là đừng chấp vào những cái sự thế gian pháp. What do you attach to? If when you attach to the body, what happens? What's the next level of attachment naturally you attach to? Does anyone know? Khi quý vị chấp vào cái ngã, tự động quý vị chấp vào cái gì? Cái tốt và xấu. Good and bad, yes. Your senses. Life and death, and that's the lifespan. You jumping the gun. Hang on to that. Yes, sir. Pleasurable sensation. What else? Anyone? Come on. Quickly. You've been listening to my lecture for 2 years now. 2 years, and you still don't get this? We don't go into a lot of details, do we? Yes. Yes. What else? It's very concrete. Ego, yes. What else? Come on. Greed, yes. Come on. It's so obvious. Affliction, yes. Other bodies. Yes. Eating and sleeping. Eating, sleeping. I just heard it. Did you hear that? Other bodies. More loudly. Other bodies. Your body. Aren't you attached to your body? Raise your hand. You wash it every day, don't you? You must, if the legs hurt a little bit, you must say, oh no, I'm going to lose it. Right? You spend so much time worrying about your body, don't you? Comb your hair. Adjust your clothes. Right? This is one of the hardest attachments that is so built in your psyche. Cái chấp trước vào cái thân, cái thân này, cái thân thể của quý vị. Cả ngày mình lo cái thân này. See, you work so hard every day in order to take care of your body, don't you? See, even King has to agree. He said, no, I didn't realize it. You see? So this is the nature of the attachment to the self. Cái ngã, see, it's the lowest level. And then next level is the body. Okay? And then, what? Sensations. You see that? And you see, you have layers upon layers of attachment. Quý vị thấy, nó có chúng ta có những cái chấp trước, mà nó có từng cái lớp. Okay? I'm sure that very few of you talk about how attached you are to your body, because everyone is attached to their bodies. Am I correct? Ít người nói chuyện mình chấp vào cái thân thể mình, tại vì ai cũng chấp trước hết. Everyone's attached to the body. When I was cultivating, I learned about, Vajra Sutra, you attached to your body. I said, oh my God, how am I going to get rid of it? You can't. Bây giờ lúc đầu thầy học cái kinh này, thầy hiểu được là mình chấp trước cái thân, thì cái tư tưởng thầy hỏi làm sao mình bỏ chấp trước này bây giờ? How do you get rid of this attachment? Did anyone know?
How do you get rid of it? You die. Yeah? What's the point in knowing about it? You don't know how to get rid of it. Biết là làm gì? Biết mà để không tìm cách mà gỡ nó thì biết để làm cái gì? You know about it and you what's the point in knowing if you're not gonna try to undo it? Well, you can reduce your attachment to it. Reduce your attachment, absolutely. But you can't get rid of it because as long as you're in it, it's just impossible. It's impossible? I would say so. If you're in your body, you're still attached to it. You got to have some attachment to it. Some attachments? I can't picture being the This man here claims that you cannot get rid of your attachment to his body. He cannot get rid of his attachment in his body. He claims it's impossible. You agree with him? Cái ông này ông nghĩ là không thể nào bỏ cái chấp trước vào cái thân được. Anyone agrees with him? They don't know. They don't know. But the thing is, I can picture being at a level where I'd have no attachment to the body, but I can't do it. Why not? Just because. Habit. I don't know. Just habit. As long as I feel it, I'm attached to it, at least slightly. So how do you get rid of the attachment to the body? Mr. Beaumont here, who's from Texas, there's a town in Texas called Beaumont, where I know the majority of these inhabitants of the glorious city of Beaumont cannot get rid of their attachment to the bodies. I'm kidding. Yes? Meditating. You see, this person knows about meditation. Where have you been, Tex? Huh? Oh, yeah, Thiền. You have to meditate. How does meditation help? Làm sao mà thiền mà giúp được cái gì? Yes. Building wisdom. You realize the wisdom, building more wisdom. When you meditate and you increase your samadhi power, your wisdom increases, your attachment is because you are ignorant. You're still attached because you don't know better. Mình chấp trước là tại vì muốn bỏ chấp trước này phải cần thiền. Tại sao thiền? Thiền quý vị được cái định lực. Tăng trưởng định lực thì quý vị sẽ phát huệ sẽ được, sẽ bỏ chấp trước. Yes or no? It's that simple. You have to do something about it if you really are serious about it. I have a question. Yes. What's the difference between to get rid of the attachment to your body and to take care of your body? This woman always asks this silly question that don't make sense to me at all. Cô hỏi vậy cho cái khác biệt giữa mà chấp trước vào cái thân với là mình lo lắng cho cái thân của mình. Người ta trả lời ngay lập tức là cái cô hỏi mấy chuyện ngưu duyên lãng xẹt không ạ? Yes. So she says, let me help you out. Suppose my hair is bushy and I trim it and I go to my hairdresser. What's the difference between that and leaving it messy? I don't know how to answer this. This question is so mundane to me. Mấy câu hỏi này có vẻ thế gian pháp. I'm not sure I want to answer it. Thầy chắc thầy không muốn trả lời đâu. I'm teaching transcendental dharma. Thầy đang dạy cái pháp xuất thế. And she keeps on asking these worldly questions. Hỏi toàn mấy chuyện, mấy câu hỏi toàn thế gian pháp không? This is transcendental dharma. Hey lady, cái pháp này pháp xuất thế. Okay, let's get it straight. Okay, next question. Well, help me out. What do you think?
What is the difference between leaving the hair bushy and unkempt and trimming the hair and combing your hair? What's the difference? Khác biệt là sao? And this is why I tell you, I'm warning you. Usually we do 1 or 2 slides because of questions like this. Này quý vị bây giờ biết tại sao có 800 tấm thôi mà giảng 2 năm trời vẫn chưa đi tới đâu hết. Tại sao một tuần giảng 2 tiếng đồng hồ 1-2 tấm thôi? Tại vì ta hỏi mới hỏi vô duyên lãng xẹt vậy không? They only ask silly questions like that, and it's not explained anywhere in any books. Không ai dạy nghĩa cái này hết. Yes. From the standpoint of Dharma or meditation, there is absolutely no difference whatsoever. Too profound for me. Yes. There's no difference. It's a basic hygiene, and then we are born as a human, and it's a gift to us. You need to take care of your body up to a certain point. I'm not going there. Yes. Mình không chấp cái thân là nó có nghĩa thế này. Ví dụ bây giờ mình ăn một cái bụng mình ăn để sống. Thì ăn mình có cái gì ăn, nếu mình không có tiền mà phải mà vất vả cái tiền những cái món cao lương mỹ vị mà để ăn để sống, như vậy mình không chấp thân mà mình phải ăn. Như bây giờ xe mình hết nhớt, đổ nhớt rồi nó không có nhớt màu đỏ màu xanh gì hết. Cho nên chấp chứ không chấp là cho đó. I like his answer. He doesn't answer the question directly. He says, instead of talking about hair, which he has none, he talks about food. he says, it's like eating. Like if attached to food, then you eat the things that nourish your body, provide nutrition in your body. You don't look for flavors like waffle man. Okay, so yes, you raise your hand. I was going to say maybe it has to do with whether you're combing your hair out of your own vanity or whether it's because you don't want to afflict others and want to be able to relate to others. It might look at you strange if your hair was all out. Ok, nói là chải tóc đi, đừng không chải vì muốn đẹp này nọ. Okay. Huh? A subtle point. A subtle point? I don't understand. What is It's a subtle point. Yes. Okay. It's too subtle for me. Okay. So, are you happy, ma'am, with the answer? Là thầy hỏi các bạn này vừa ý chưa? Does it answer your question? Not clear. Listen, lady, we only have 2 hours, okay? Master, there is no difference, still attachment. Still attachment? So you 3 are agreeing with the Bowman here that you cannot get rid of the attachment of the body? What you say? The question she's saying was the difference between leaving your hair bushy and even not taking care of it, right? There's no difference. There's no difference to me because she's still attached to the marks of either looking good or looking bad. Okay. Yes. Well, we could put that another analogy. Let's say you don't brush your teeth and you don't take care of your teeth. Your teeth are going to be all rotten and eventually fall. And it's not. I mean, The hair can fall too. Sure, maybe there's. In that way, you have to do the basic hygiene. Yeah. I think you have to. I know the body is a material, but you still need to kind of respect in some way. You can't just abandon it. But isn't it an attachment though? That's what she's saying. What she's talking about. She says yes, that you comb her hair and so on, but still, what you just talked about is you still are attached to your body, aren't you? But we never heard from the Sutra saying that Buddha was actually making his body dirty or he didn't. He talked about hygiene. Now we're talking about Buddha's hygiene now? Jeez, you guys, just give me a break. There's some new people here, okay? Can you... Yes. Thưa Thầy, thì
giống như là con có 2 đứa con mà nếu mà mình cái thương yêu nó nhiều quá đó thì mình khổ. Thì cũng biết con là con, cũng biết thương là thương sao. Thật ra con nghĩ là đừng có dính dấp, giống như là cứ nghĩ là tất cả mọi cái gì cũng dính với nó là mình khổ. Thành ra He's very philosophical. He says, I have my 2 children, and I realize that the more I love them, the more suffering I have. Therefore, he's alluding to her hair now. He's advising Kim Deer not to be so attached to her hair now, because the more she's attached to her hair, the more suffering she will experience. That's what he's saying. Does it make you happy? No? She's the most difficult client I have. She says some of them, like Sarah, you need a certain minimum hygiene so that your body can work, so that you can continue to cultivate, so that you can go to the Pure Land. That's all she wants about, she has a goal. So she's not attached to the body, but she's attached to the Pure Land. Okay, that solves her problem. Yes, anyone else? Huh? Anyone else? One is negligence and the other one is presumption, and it's still the same attachment. But isn't it an attachment? But she's asking is very dangerous, so I've been avoiding her. If you say, here's her problem, this is why this woman is dangerous. You don't want her in your audience, by the way. She asks, if you leave your hair messy, it's an attachment, isn't it? Right? We all see it's an attachment. Cô nó hỏi nguy hiểm lắm. Thành ra thầy cứ né hoài mà né không được. Nếu mà để tóc mà lùm thùm á, thì mình đang chấp trước, right? Is it an attachment or not? Yes or no? No? Yeah. If you're aware it's messy, it's an attachment. Thinking about it. Isn't it an attachment? Yeah. Yes or no? Yes. I'm asking you now. Is it an attachment to you, Kim Deer? If you leave your hair messy, is that an attachment? Thì hỏi ngược lại. Cái cô này, thì cô hỏi thầy, thì cô quyền hỏi lại. Nếu tóc mà xúc, cái bài hát là gì? Tóc gì đó, em như sóng cồn vậy đó. Tóc mây. Tóc gì mà tóc rối. Is it an attachment, Kim Deer? If it bothers me, then it's attachment. If it's not bothering me, then it's not attachment. I give up on her. Okay, never mind. Huh? Is it an attachment? Clearly, all of you know, if you go to the barber shop and you go and, spend $250 on a hairdo, which women do, by the way. Okay? And we appreciate it. Not that we don't. Right? Very good. Okay? That's an attachment that we have. The women don't have attachment. We have attachments. Right? Thì hỏi bây giờ cái người đàn ông quý vị mà có cô phụ nữ mới tới vào làm tóc, tốn $250, $300, $500 làm cái tóc thiệt đẹp. Okay? Mình thích chứ đúng không? Tại mình có attachment. Right? See, the women don't have any attachment with the hair. We men have an attachment. Okay? That the hair look nice. Okay? So it's our attachment. So we clearly, when you go and overdo, it's an attachment, right? Okay? What if you don't overdo it? What if you just brush your hair like this? Is there an attachment? Hỏi ngược lại, bây giờ nếu quý vị không làm tóc gì tới tóc,
cắt cho nó vừa thôi, vừa như thường lệ thôi. Thì cái đó có chấp trước hay không chấp trước? Is there an attachment? Ru Ching, is there an attachment? I'm going to get the Chinese involved here. 有没有执着？老师，我觉得说那个不要太过分，也不要太过执着什么，就是讲求一点点有精神，我就觉得这个不算执着。She said, as long as you don't not heavily attached, and she doesn't think it's an attachment. That's why she keeps her hair like that. Bởi tóc bà như vậy thôi. Okay. Yes, sir. Is there an attachment? 我认为这些都是不是出世法，我们不要再辩论这一些了，因为都是浪费时间。All right. He says that if it doesn't help you escape the dust, get out of this world, and transcend this world, then it's a waste of time. Okay? This is what happens when you have these different people, different levels, and they talk weird. They talk funny. And I'm sitting here trying to relate it to you so that all of you are happy. Okay. Ông này nói nếu mà không xuất thế thì đừng có làm, chỉ phí thời giờ mình thôi. Bởi vậy trình độ nó khác nhau, mỗi lần giảng kinh mệt dễ sợ. Yes. Miss Catholic. I would think that is still an attachment. It's an attachment. Yeah, because it's an option and you decided to do that. Agree or disagree? It's an attachment. Absolutely. Đương nhiên là chấp trước. Right? Why is it an attachment? See, I'm asking the questions now to control to stay in control. You can see, this is a boy. This is how you stay in control. You let people like that ask questions. It's not good. So you ask the question yourself. So why is it an attachment? Because we're still preoccupied for our appearance. Vẫn còn chấp trước cái mặt bề ngoài của mình. Yes or no? Is it an attachment or not? Yes. It is an attachment. Why is it an attachment? Vì cái ngã. Tóc thì mình còn giữ cái bề ngoài. An appearance. You attach to the appearance. Yes, sir. As long as you're reacting to it, it's an attachment. It's a reacting an attachment. That's correct. Nếu quý vị vẫn phản ứng nó, quý vị đang còn chấp trước. That's correct. Okay? Agree or disagree? Right? We all agree, right? Why are you reacting to it? Tại sao quý vị vẫn phản ứng như nó? Why are you reacting? Chấp vào cái body của mình. Chấp vào cái You attach to the body. Yes, sir. You like it? Very good. Yeah, I like it. I like it. Yes? Yes? Yes. You don't like it? You don't like it? That's an attachment too. Right? According to Kim Dean. Okay? So the bottom line is there's an attachment because cuối cùng mình còn cái chấp trước tại sao? Because there's a person who likes or dislike. I see that? Cái vị cuối cùng nó vẫn còn chấp trước tại sao? Có một cái ngã, một cái con người đang thích hoặc là không thích. So I'm going to give her answer now. Okay? So I'm going to answer her now after the discussion here. Because don't think the discussion is not important. Thầy, cái vị đừng có tưởng cái vị bàn vào nó không quan trọng đâu. Because your discussion, your expressing your viewpoints helps everyone to understand, shed different angles. Mỗi lần quý vị nói như vậy, quý vị nhìn một cái vấn đề qua những cái khía cạnh khác nhau. Jin Xiang doesn't care. She only cares about going to the Pure Land.
cái cô Tân Hương chỉ muốn đi vãng sanh thôi, thế nói gì nói, cô cũng là tôi muốn đi vãng sanh. You see, that's her attachment. Okay, see, so we all sharing the different things so that this helps you understand where you are. Cái này nói như vậy để quý vị thấy quý vị đang còn ở chỗ nào. It's not for me, it's for you. Okay, so the bottom line is, as long as there is an I behind this act, there is an attachment. Cuối cùng còn một cái ngã ở sau cái hành động này là vẫn còn cái chấp trước nữa thôi. Agree, disagree? Yes, and that I is the ego. That I is the ego. Đó là cái ngã. That precisely is called the self. Okay? Is it clear? Because this I here, you ask most people, the I here does something and is worried about. He likes or dislikes it because of how people will react to it. You see that? Yeah. You spend your lifetimes reacting to people's reaction. Cái vị còn cái ngã, thành là quý vị cứ người ta có phản ứng gì là quý vị hưởng ứng ngay theo phản ứng lại cái phản ứng của người ta. You react to people's reaction. Your ego reacts to people's reaction. Cái ngã của mình đó, nó phản ứng lại với cái phản ứng của người khác. So as long as the ego doesn't react to other people's reaction, then there's no attachment. Thành ra nếu như quý vị không còn phản ứng nữa thì quý vị không còn chấp trước. Agree or disagree? It's not about bushy hair. It's not about nice, well-combed hair, nice looking hair. Okay? It doesn't matter. As long as there is no I behind it, then there's no attachment. Thành nếu quý vị mà không có một cái ngã sau cái tóc tươm tất hoặc là tóc bù xù á, là cái đó mới gọi là không có chấp trước. Is it clear? Right? So that goes back to the question, to the point made earlier. How do you get rid of the attachment? Thành trở lại, nó tròn lại cho nó tròn, cho nó xong luôn tất cả. Cái đề tài ngày hôm nay. Làm sao mà mình bỏ cái ngã? By meditating. Để mà thiền thì sẽ bớt cái ngã. Tại sao? Because in Chan, in particular Chan, teaches you to not to react. Cái thiền tông nó giúp quý vị bỏ cái chấp trước bằng cách nào? Bằng cách tại vì cái thiền tông dạy quý vị đừng có phản ứng. Because the objective of Chan is to be rủ rủ bú tôn. Mục tiêu của thiền là như bất động. Thus unmoving. Then you have no attachment. Quý vị tới được cảnh giới đó thì quý vị không còn chấp trước nữa. Is that clear? Agree or disagree? Even Joseph agrees. He says, I'm going to be Ruru Putung. Cái ông Joseph ông nói bây giờ tôi sẽ như bất động. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Do you have any? Does it answer your question, ma'am? Oh, yes. Oh, okay. Shame on you. Okay. Anyone would like to make any comments? Does it answer your concern? Do you have any disagreement or anything that's still not clear to you? Có ai có thắc mắc gì nữa về cái vấn đề này không? Yes? Okay. So that's the attachment to the self. You see, text is not impossible as you think. The reason being that your chant skills are not there yet. That's why you're still reacting. That's all. As long, as
your kung fu increases to high levels, you react less and less. You have few and few reactions. And that's you nearing the elimination of the self. Thành quý vị biết không, tu thiền đó, quý vị tu hành đó, nhất là nói về thiền cho nó giản dị đi. Thì nếu mà quý vị tu luyện đó, thì càng ngày lên càng cao, thì càng ngày quý vị càng phản ứng, ít phản ứng với người ta. Lúc đó quý vị, cái ngã nó càng ngày nó càng nhỏ, nó càng sẽ mất luôn. Okay? And that's why chant is so important in Mahayana. Bởi cái thiền tông nó rất quan trọng bên Đại Thừa. Tại vì because it directly assists you, trains you in squashing the ego to zero. Cái thiền nó quan trọng ở Đại Thừa tại vì là một cái pháp môn luyện mà nó trực tiếp nó huấn luyện quý vị để tới dẹp cái bản ngã mình cho tới độ mà nó không còn luôn nữa. And that's you are increasingly more blissful and happier in the process because you react less and less. Thành ra từ từ quý vị tu càng ngày càng cao lên thì càng cảm thấy sung sướng và hạnh phúc hơn. Tại vì bản ngã nó càng ngày càng ít. It's based on the point made earlier. If you have few attachment, you don't have as many sufferings. Cái đó tại vì sao? Tại vì như câu nói hồi nãy đó, nếu quý vị mà ít chấp trước thì càng ngày càng ít cái đau khổ. Make sense? Happiness, by the way, is not about getting that things you want. Happiness is about not suffering. That's the definition of happiness in Buddhism. Bên cái Đại Thừa, cái hạnh phúc là gì? Hạnh phúc là không đau khổ. Can you come up, Kim Điền, can you come up with a different definition of happiness? Để hỏi ngược lại của Kim Điền. Có người nào có một cái định nghĩa của cái hạnh phúc nào hay hơn không? Happiness in Mahayana is the absence of suffering. Hạnh phúc là không có cái sự đau khổ. Yes, ma'am. I thought I solved the problem. Câu hỏi là nếu như vậy mình không màng gì hết hả sao? What does it mean? Does it mean that we don't care anymore? What do you think? Yes, sir. Những cái câu có Phật Di Lặc ở trên đó mỗi ngày mình nhang thấy cơm lạc đủ no thân mọi sự để tự nhiên. So like Maitreya saying, eating the bland food in order to get my fill, and everything accord with conditions. Does it mean we don't care? Yes. Try to make sense of all these people, these crazy people. Yes. But don't you care though? She has a concern. She says, don't you care? Don't you care for me? It's very simple. The question is, you go home and you say, hey honey, I just improved. You go home to your wife and say, honey, I came to the temple and I meditated and I felt so good. I'm so happy. He says, what about me? What about me? Don't you care? What kind of person are you? I don't have an answer for that. I don't have all the answers. What do you think? Yes, sir. They're the one that chooses. They are the one that chooses. They mean who? The women or us? Anybody. Very good. Yes? How are you going to answer this? You go home after you come to the temple, your wife says, you don't care for me, do you? You only care for transcendental stuff. You don't care for me. How are you going to
answer that? Yes, sir. David has an answer. Thưa thầy là làm sao mà không khỏe được? Tại vì mình tu như vậy thì cái environment của mình cũng tốt theo thì mình đã khỏe họ rồi. He says it's automatic because if he improves, then he also has a positive influence in the environment. Therefore, he cares. And I don't think they're going to buy that. Do you buy that? Your husband disappears at the temple for hours and days. Sounds familiar, Vicky? And then the spouse says, "What have you been doing? You really don't care for me, do you? All you do is as soon as you have some free time, you rush away to the temple." Huh? Thầy có trả lời là tại vì khỏe cho nên phải làm như vậy. Yes, sir. Well, by the time it gets to the point where your wife would ask, "You don't care for me, do you?" It's already too late. Touché. I agree. If you let her get to the point where she has to ask the question, "Are you in trouble?" Thì nói nếu mà để cho bà xã đến cái trình độ bà phải hỏi một câu như vậy, anh không thương em mà là chết ngắt rồi. That's it. You done. Yes. When somebody asks not caring, that's about that person's opinion. That person's ego is talking to you. Sarah, where have you been? It's a complaint. Better be careful. That's how the Westerners think. If they ask, "You don't care for me," it's a complaint. It's what he called a condemnation. Yes, ma'am. Also, like, with the example with the hair, it's like, do you not care about... Back to the hair. Is that not caring? Is it not caring? There's no attachment, so that you don't feel... No attachment. Does no attachment equal to not caring? No. Right. That's my question. I see people saying no, right? Not that no attachment does it mean that not caring? Does it? Not necessarily. Right, not necessarily. Sometimes we really don't care, but most of the time we do. Is it fair to say that? At home too. If you show you care too much, are you in trouble? Yes. You see that? You cannot show your cards, even at home. See all the men, everyone's giggling. It's true, isn't it? Yeah. Right? You cannot show. Not too much. Are you kidding? Are you kidding? Why not? Yes, sir. It's because if you keep on showing and showing and showing, it's like you're showing off. We come to that. I tell you why you don't want to show in a few more slides. Okay? Anyway. Yes, ma'am. They want more. That's right. Because they have attachments. They like it. You're feeding their attachments, that's all. You don't want to show too much. Ever. You understand that? Ever. You don't want to show too much, ever. You always keep something back. Okay? Don't be stupid. I'm sorry. Don't be naive. You think we're supposed to share everything? It's not for you. Forget it. It's no sharing. You must have something for yourself. Okay? You cannot share everything. Okay?
So does it mean not you don't care? The answer is yes. It does mean that you don't care sometimes. Thành câu trả lời là có thể mình không có màng tới thế này. Lâu mình không màng thiệt sự. But most of the time we do care. Đều đa số mình màng tới, mình lo chứ. Yes. Master, I just feel that it makes sense for you to say that because you're a man, but I don't think a woman would say it like that. How would a woman say it? I think a woman who's married has a responsibility because she's married to make sure that her husband feels that he's taken care of. In your generation, yes. But younger generation, I don't think so. Yes or no? Younger generation, I don't think so. They don't care. Touché. Cái bài mà nói là mình người đàn bà thì nói như người đàn ông, như người đàn ông mình phải lo lắng cho chồng, cái đó không có đâu. Cái tụi trẻ nó không lo lắng cho chồng đâu. Mấy ông trẻ, cậu trẻ gật đầu lia lịa. The young men know what I'm talking about. The girls, they don't care anymore. Now it's our turn to learn how to cook and do the dishes and iron the clothes. Because we don't, they're not going to take a second look at us. True or not? True or not? See, I know what I'm talking about. Cái thời buổi này á, từng ông phải ngược lại rồi, từng ông là phải nấu ăn, phải ủi áo quần. Okay, I don't think we can get to the bottom of this today. Okay, so where were we? We got lost so much. Just leave it there. Leave it there. Okay. Okay. So you see, the point is that the four attachments: the self, the others, the living beings, the lifespan. Thành có 4 là chấp trước rất là sâu kín cho quý vị. These four attachments are so deep down there that you can't even see it. Okay? Thành Đại Khai nói lại là 4 chấp trước là ngã, tha, chúng sanh và thọ giả, nó rất thầm kín. Okay? And the ordinary people have their attachment, their such attachment. Cái người phàm phu có 4 là chấp trước đó. So do arts, by the way. Người A-la-hán cũng có chấp trước như vậy nữa. Believe it or not. And guess what? The bodhisattvas too have their own attachments about these four marks. Ngay người Bồ Tát cũng có chấp trước này luôn. Have anyone ever said that to you before? Bodhisattvas have their attachments about self, others, living beings, and a lifespan. No one ever told you that, huh? Now you know. He told us the opposite. This is why the Buddha has explained the Vajra Sutra for us, the Bodhisattvas. Bởi vậy, quý vị tưởng tượng như coi, nếu như Bồ Tát mà không có những chấp trước về ngã, tha, chúng sanh và thọ giả, thì Đức Phật dạy cái kinh này làm cái gì? Because if the Bodhisattva have no such attachment, the Buddha wouldn't even bother teaching a Vajra Sutra to the Bodhisattvas. Think about it. Okay? Dễ sợ không? So, we're talking about four kinds of attachments that are so subtle. 4 cái loại chấp trước này rất là vi tế, rất khó thấy. Okay? It's called attachment. Remember, the attachment to the self. Cái chấp trước về cái ngã of an ordinary person is very coarse. Cái chấp trước của cái người phàm phu về cái ngã nó rất là thô. For example, you so attached to your body. Chẳng hạn như quý vị rất chấp trước về cái thân. Right? You have to go do Botox injection. You have to
go to Bosley Hair Restoration, okay? Okay. Quý vị không? Cái người phàm phu chấp trước của cái ngã nó rất là thô, chẳng như quý vị lo đi làm tóc, lo đi cải trang cái mặt mình, okay? Cái đó là cái loại chấp trước rất là thô, okay? The Arhat is much more refined. Cái người A La Hán, cái chấp trước của ngã họ thì nó vi tế hơn, okay? What is their attachment? Does anyone know? Và có biết cái người A La Hán chấp trước cái ngã cách nào không? Attached to emptiness. Attached to perception of emptiness. Attachment to their own level, to their own wisdom. I ain't saying nothing. Yes. Enlightenment. Anger. Yes. Aren't they attached to the awareness that things are empty? Anyone? Yes, sir. So the Dharma, as they reach that emptiness. Yes. They're attached to their suffering beings because they say as long as they're still being suffering, they will still always be there to help them. They're attached to something. Very good. See that? He's right. They're so attached to something. Yes? Anyone else? Anyone can best Joseph's answer? Yes, he's going to outdo himself. Yes, very good. They're attached to their reaching nirvana. They're attached to ending the suffering. All your answers are correct. I'm so impressed. You understand so much. Cái vị trả lời đầy đúng hết. All your answers are correct. It's a form of attachment to nirvana. All of them. Attachment to their attainment, attachment to ending the suffering, attachment. All those are simply summarized attachment to nirvana. They have to enter nirvana. It's their attachment. Họ muốn nhập niết bàn. Nó giản dị như vậy. Người A-la-hán chỉ muốn nhập niết bàn thôi. Đó là cái ngã của họ. You see, they still a self trying to reach nirvana. It's how subtle it is. So don't tell me they have no self. Thành cái vị đừng có tưởng ngã là không còn ngã nữa. Còn cái ngã nữa. Tại vẫn muốn nhập niết bàn như thế. Có một người muốn như thế. Người vi tế Ấn Độ đó. That's how subtle it is. You see that? So, when they're talking about attachment to the self, the different levels of attachment, you understand that? Khi mà nói về cái chấp trước về cái ngã, nó có cái trình độ nó khác nhau. Phàm phu, nó thô. The ordinary living beings, the attachment to the self is very coarse. It's manifest in very coarse form. That's why it's called attachment to the self. Okay? It's so coarse. Everyone can see that. The attachment of Bodhisattva is so refined that it says that one final attachment says, I need to end my suffering. This is why I've been doing this all these years, all these lifetimes. Người A-la-hán cái chấp trước đó, nó dồn dập từ nhiều kiếp rồi. Mỗi kiếp mà tu như vậy muốn đắc A-la-hán để mà đoạn cái khổ, để mà nhập niết bàn. Còn khi mà tới đó rồi là muốn vào, chứ không muốn ở lại đây nữa. That's why as soon as they get there, they don't want to stay here anymore. That's an attachment. That's what the Buddha says. You have to undo that. Yes. So the only way to end attachment is when there's no self. That's right. That's right. So what happens? The corresponding question is: so how do we help arhats overcome that? Okay. Làm sao mình giúp người A-la-hán bây giờ? How?
This is a very important question. If you can answer this, then you understand. You don't need to come here anymore. No, let me take it back. You just have to come 10 more times. Thành thì thưa hỏi quý vị, nếu như vậy, biết người Á còn bị chấp trước nó vi tế như vậy, làm sao giúp họ bây giờ? How are you going to help them now? Mà trả lời đúng thì cần tới để nghe thầy 10 lần nữa là xong. Yes. We have them to have a compassion to know not to suffer being. Okay, you can come 10 more times, and then I let you go. By teaching them not to focus on themselves anymore. By practicing kindness and compassion. You see that? That's what Mahayana is about. Hinayana, they worry about themselves ending the suffering. Mahayana, he said, no, it's not that important. I end my suffering. It's more important for me to end her suffering. That's why we care. You understand that? Sometimes we don't care because we're fed up. But most of the time we do care. Okay? Thành ra thì dạy người A-la một cách là giúp họ bằng cách là dạy họ là phải không màng tới cái khổ của mình, cái sướng của mình nữa, mà chỉ màng cái khổ, cái sướng người khác, họ mới thoát được. Nếu như họ còn lo cái từ bản thân họ thì họ không bao giờ thoát được, không bao giờ thành Phật được. If they only worry about themselves, they will never become a Buddha. You become a Buddha by caring for others. Quý vị không thể nào thành Phật nếu như quý vị không có lo cho ai khác ngoài mình. Cách duy nhất là phải mở cái tâm từ bi, lo cho người khác. That's Mahayana. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. Hasn't it? Arhat has already ended the self, and certainly the Bodhisattvas have gone past that point of ended their self. Yet they still have some attachments. How can it be that isn't the attachment deeper than the self? I just explain it to you. Itself has many levels. Ordinary people is called coarse self. The Arhat put an end to that coarse self. That's why you consider it in Buddhism emptying the self, because that self is a coarse self that empty. It's not incorrect, but there's still very minute, very subtle self left. They have not emptied. Is that clear? Yes, sir. Thưa thầy, nếu mà mình bỏ cái tâm mà lo cho người khác, thì nếu như mà giống như con á, mà con đi làm việc chùa đó, thì con nghĩ là cái đó là mình làm việc cho chùa, là cho Tam Bảo. Nhưng mà nếu có một người chị muốn nhà to cửa đẹp mà thuê người ta thì không muốn thuê con thì gia đình thì nó có lợi lộc hơn, thì như vậy cái làm như vậy nó có đúng không thưa thầy? Làm là ai làm đúng? Dạ, thì thưa thầy nói là mở lòng từ bi đi làm cho chùa, rồi làm cho một người chị mà có tính chất là muốn nhà cửa cho nó đẹp to ra, mà không muốn kêu người khác thì kêu con. Làm cái công cái này thì nó không có bằng người khác, thì cái con mở lòng từ bi thì nó có đúng không thưa thầy? Cái nó khác nhau chứ. Tại vì cái người Việt Nam mình hơi bị lệch thì cái pháp người Việt Nam mình vào chùa là quên rằng là mình vào chùa, cái người vào chùa là mình nên lo lập cái công đức với chùa. Ok, để mà có phước để mà tu. Còn cái chuyện ở nhà là chuyện ở nhà, hai chuyện nó khác nhau. Chuyện ở nhà là chuyện gia đình với nhau, mình lo lắng nhau, mình giúp đỡ cho nhau là chuyện đó là chuyện khác. Thầy không biết thầy trả lời gì có được không? Nó có trả lời câu hỏi đó không? Thầy vẫn chưa rõ câu hỏi là muốn hỏi gì.
Dạ thưa, nếu mà con làm cho một người Mỹ thì con có thể là một ngày của con là 250 đồng. Nhưng mà con làm cho chị con thì con làm chỉ có 100 đồng thôi. Thì nhưng mà khi mà con có những cái hoạn nạn gì đó, thì chị con lại nhìn thấy con lại thiếu thốn là còn kinh thường hơn nữa. Thành ra là mở lòng từ bi. Như vậy nó có đúng không thưa thầy? Từ bi với ai? Từ bi là thầy nói là giúp đỡ. Đúng chứ. Khi nào mình có cái cơ hội mình giúp được á là mình giúp thôi. Mình không cần biết. Không cần biết là người ta biết ơn hay không biết ơn, không cần biết là người ta cảm kích hay không cảm kích, nó không quan trọng đối với mình. Mình có cơ hội mình giúp là mình chỉ giúp thôi. Đó mới gọi là từ bi. Mình không cần phân biệt. Cái từ bi nó không có phân biệt. Không biệt là người xa người gần, không có biệt người quen hay người lạ, không có biệt cái lợi hay là hại. Mình chỉ cần giúp được mình chỉ giúp thôi. Cái đó là tinh thần của Đại Thừa. Ok, mình không phân biệt nữa. Tới cái trình độ mà không phải riêng làm cho chùa, ngay đến cái chuyện mà đi ra ngoài đường gặp cái người dân nước lạ, mình làm được mình chỉ giúp thôi, xong rồi bỏ mà đi, mình không cần biết. Cái đó hoàn toàn không còn một cái chấp trước gì hết đó. Có cơ hội tới mình chỉ làm thôi. So he says, what about how do I distinguish about this kindness and compassion between, let's say, a stranger and someone I know? I say, should we know distinction? Because kindness and compassion, it has no distinction whatsoever. It's based on opportunity, not on the objects, on the object at all. If there is an opportunity for you to help someone, okay, then you help, regardless of that person appreciates or not, whether this person is white or black, or like you, or you dislike, or like this person is irrelevant. If there's a chance to help, you just help, and you walk away. You forget about it. That's true help. That's true kindness. That's true compassion. You don't discriminate whatsoever. There's a chance to help, just help, and then forget it. Okay? That's what Mahayana is called, kindness and compassion. And as soon as you've done it, you forget about it. You don't talk about it. You don't think about it. Is it clear? That's true kindness and compassion that we practice. There's no discrimination. There's no even a shadow of kindness and compassion in your mind. You just do it naturally without thinking. Okay? Cái từ bi này là mình có cơ hội mình giúp được, mình chỉ giúp thôi. Mình không cần suy nghĩ. Giúp xong rồi mất cái bóng rồi, không còn cái bóng nữa, không còn cái gì hết đó. Mới gọi là từ bi. Okay? You forget about completely. Yes, sir. Thầy, con có vấn đề giống như là nếu như Bồ Tát có phải là chấp trượt chúng sanh không? So the third kind of attachment of a self, okay, of a self from Bodhisattva is what? Cái cuối cùng là nhớ mình nói chuyện ba cái là phàm phu, A-la-hán với Bồ Tát cái gì? We talked about ordinary people, arhats, attachment of ourself. Now we're talking about Bodhisattva, attachment to self. What is the nature of attachment of Bodhisattva of a self? Precisely, he says, I must help living beings. It's so subtle. It's so subtle. It is so subtle. The arhat is so coarse. Bây giờ mình nói chuyện so sánh cái ngã của người Bồ Tát A-la-hán đi. Người A-la-hán, cái ngã nó còn thô lắm. Tại sao? Tại nó tôi phải vào Niết Bàn. It says, I need to go to Nirvana. I need to end my suffering. And the Bodhisattva, it says, I can't stand it when she suffers. I can't stand it. Cái người Bồ Tát á, nó vi tế là tại sao? Khi mà người Bồ Tát mà thấy kim gì nó còn khổ sở, Bồ Tát khổ, thôi chịu đừng nổi. I cannot possibly can't stand. I can't stand it. She's suffering. Người Bồ Tát người ta tự động thấy mình khổ, bao nhiêu người ta xuống sao ta khó chịu dễ sợ. You have to find a way to end your suffering. Kim đủ cách để mà đoạn cái khổ của chúng sanh. Okay?
And this is very subtle because cái này nó rất là vi tế. Why is it subtle? Susie, why is it subtle? Why is it considered more subtle than an arhat? Tại sao cái này nó vi tế hơn cái chấp trước của người A-la-hán? Does anyone know? If you can answer this, you should be up here. Well, I think that there are still human beings that need to be ready. Okay, come up here. Yes. Sensing being, yes, you still have to help. Why is it subtle? Why is it subtle? Yes. It's not about himself. It's about others. Mm-hmm. Go on. Keep going. Suffering for others. Yeah. I don't know. We're talking about arhats. I mean, bodhisattvas, okay? Forget it. Yes. Helping people? Yes, that's true. Very good. Yes. Yes, đúng. Yes. Help suffer. Yes. Help people. Help people from suffering. Yes. Anyone else? Tell you the truth, I don't know. That's why if you know, you should be up here. Thật thầy không biết. Nếu mà thầy quý vị biết, quý vị phải lên đây ngồi giảng pháp cho quý vị người khác nghe. Yeah? The Bodhisattva doesn't care about herself, she cares about everybody. That's correct. Very good. That's a superior person, you know that, Joseph? The person who says, I'm not important. Other people are more important than me. That's a very, very, very wise person. You know that? Yes. Anyone else? What's the nature of the attachment? Huh? Yeah. It is to help. This is so compelled to help others. It's amazing. It's a reflex reaction. You see, when they see people suffering, they help. Okay? Their mission in life is to end suffering. Others, living beings suffering. So they go where there is suffering. They don't run away from suffering. They go where people are suffering. Người Bồ Tát là chôn đầu vào cái chỗ mà người ta đang khổ sở. That's what the Bodhisattvas do. They stick the head into where people are suffering. Okay? And they say, I need to help these people. Và nói là mình phải giúp người này đoạn cái khổ của họ. Okay? So it's more subtle than an arhat because this is this urge that is very deeply seated. Cái nguyện vọng của họ nó rất là thâm sâu. Okay? I don't know how to explain it to you because I'm no bodhisattva, so forget it. Okay, let's move on. Any questions? Yes. Bodhisattvas make vows to help people. Right. Now, the arhats, why not? Is there a way arhats and bodhisattvas can keep those attachments while they cultivate and try to get to Buddhahood? Let's see, because if the arhatship level is too attached, and now you said that's when they need the help and you need to teach them to kindness and compassion. So, is there a way that someone that is reaching arhatship is not gonna sink into the self because he's been practicing a lot of the
kindness and compassion? Yes, precisely. This is why you have the right idea, but you don't ask the right question. Okay, I understand what you're getting at. It makes sense. It's a very, very good question to ask. Here's my short answer to your question. I think it might get to what you're trying to get to. Okay. All these superior beings, the arhats and bodhisattvas. Nên câu hỏi rất là hay, nhưng điều câu đặt câu hỏi nó trật, nhưng điều cái ý cô rất là hay. Okay. Tất cả những A-la-hán Bồ Tát, okay, they have these subtle attachment, họ có những cái chấp trước rất là vi tế. Okay. How do you help them? Làm sao giúp họ, right? That's what you're getting at. Okay. How do you help them? By pointing out to them they have such attachments. Bằng cách nói cho họ vẫn còn cái chấp trước đó mà họ không biết. When you talk to an arhat, they don't realize that this is burning desire to go into nirvana and end the suffering. Người A-la-hán họ quên phức là cái động cơ của họ là đoạn cái khổ của bản thân mình. Họ quên phức đi. Okay, they think of it as a natural thing to end your suffering, their own suffering. Họ coi cái chuyện đoạn khổ của họ chuyện rất tự nhiên. Cái mục đích sống của họ để mà đoạn cái khổ. Their purpose in life is to end the suffering. So it's natural for them. That's the only thing, one thing they do. Cả đời họ chỉ làm như vậy không, thành họ không biết, họ không thấy cái đó là nó chuyện gì sai quái. If you spend your entire life thinking, I need to end my suffering, I need to end my suffering, it becomes natural to you. You don't think you don't think about it anymore. Cái vị nghĩ cuộc đời, cái vị chỉ nghĩ là mình muốn đoạn cái khổ của mình, muốn đoạn cái khổ của mình, thì cái vị coi cái đoạn cái khổ mình cái chuyện tự nhiên, không có gì nó sai lầm hết á. Can you see the subtlety, the problem there? It's the bottom line. This is their operating system. This is the Windows 8. This is their Mac OS. Okay, their whole purpose is to end the suffering. That's it. They open their eyes in the morning. I want to end my suffering. That's all they think about. Okay, that's how wise they are. Họ có trí huệ nên đồ họ mở mắt ra là họ muốn đoạn cái khổ của mình. Thức dậy nó muốn đoạn cái khổ của mình. Có đời chỉ làm một chuyện đó thôi. Nó trí huệ dễ sợ như vậy. They're not attached to cars. They're not attached to houses. Họ không thèm xe. Họ không cần nhà lầu. Okay? They're not attached to money. Họ không cần làm tiền. They're not attached to their wives. Họ không cần vợ or husband. Okay? That's wisdom, incredible wisdom, because they're not wasting time. Cái đâu phải là trí huệ, tại họ không có phí thời giờ của họ. Họ không phí sức của họ. You don't waste the time and energy chasing after things that are not that important. Bỏ thì giờ sức lực để mà đeo đuổi những cái chuyện nó không quan trọng. Can you see that? That's called wisdom. You're wise. It's called wisdom because you don't waste time and energy. Trí huệ tại vì quý vị không có phí thì giờ không phí sức lực. Programming condition. This is what they understand for so long already. In order for them to become an arhat, they must think like that for thousands, if not tens of thousands, if not millions of lifetimes. Cái người A-la-hán muốn tới cái trình độ muốn nghĩ là mình đoạn cái khổ mình thôi, họ phải trong cái tinh thần phải như vậy rồi, cái thái độ phải như vậy, đã biết bao nhiêu ngàn, đã vạn, đã triệu kiếp mới tới được như vậy. Dễ sợ. Họ nghĩ như vậy biết bao nhiêu lâu rồi họ mới tới được tứ quả là. They have to think like that for a long, long time before they make it to fourth stage arhat. It's not easy. Many, many lifetimes. Okay? You think it's like you can do it in one lifetime? Very unlikely. Nên quý vị tưởng tượng quý vị làm được một kiếp hả? Không có dễ đâu.
Yes, I know you like to hear, and the other masters like to tell you it's that easy, but I happen to believe it's not the case. It takes a long, long time. Thầy biết mấy người thầy khác nói cái gì nó dễ như vậy đó, tu là được nhưng tứ quả là hán không có đâu. Biết bao nhiêu kiếp rồi mới tới được cái cảnh giới như vậy. Questions? Yes. Yes, sir. I also heard that everyone has the potential to become a Buddha. Yes. But does everyone Me end too. up becoming a Buddha? Does everyone end up becoming a Buddha? Eventually? Oh, why is it getting so hard? Câu hỏi là ai cũng nghe nói ai cũng muốn thành Phật. Về câu hỏi có ai tất cả cuối cùng thành Phật là không? The question is, will they end up becoming a Buddha? Ai cũng thành Phật là không? That's yet to be seen, isn't it? That's yet to be seen. This is coming from Mr. Beaumont. So skeptical. Yes? Would you think, is it the case that everyone will become a Buddha? Yes or no? Yes. Yes. Why? Well, that's what Bodhisattva said. They're waiting to be waiting or assisting people to be Buddha. All become a Buddha, and they will eventually become a Buddha. Because the Bodhisattva will always win. That's what you're saying. Huh? So Bodhisattvas always win. Sarah says. Cô trả lời đương nhiên là thành, tại vì Bồ Tát bây giờ Bồ Tát đang giúp chúng sanh thành Phật, thành chắc chắn Bồ Tát tất cả mọi sẽ thành Phật, tại vì Bồ Tát không bao giờ thất bại hết. Bodhisattvas always win. They never lose. It takes them longer sometimes, but they don't lose. Bồ Tát không bao giờ thua hết. You're gonna rest assured they don't lose. It may take them a long, long time, maybe millions of lifetimes, but they always win. And that's what Sarah is saying. I'm interpreting for her. Thank you. I don't know how to explain that. It's true. It's true. They don't lose. They said, I'm going to save you. You know what? They're going to come at you lifetime after lifetime until you give in. Bồ Tát dễ sợ lắm. Bồ Tát kinh hoàng lắm. Cô gác một quyết tâm mà giúp quý vị rồi là không bao giờ nhả hết. Không bao giờ nhả. Once they made up their mind to help you, they will never let go. It's like a Doberman. They don't let go. Never. Yes. Liberate you? No, from your Don't worry about it. Don't worry about it. There you go. It's not our problem. It's not our problem. We're not bodhisattvas. It's not our problem. Cô này cô hỏi vậy, bây làm sao Bồ Tát mà được giải thoát về cái chấp trước đó? Thầy nói đừng có lo, mình đâu phải Bồ Tát, vấn đề mình đâu mà mình sợ. We know, we're not. You worry too much. Thầy trả lời đó, đừng có lo quá. It's irrelevant. So going back to why would all living beings become Buddhas? Cô trở lại câu hỏi, tại sao tất cả chúng sanh thành Phật? Why? Yes. We all have the same Buddha nature. Tất cả đều có Phật tánh. Routine, 为什么？ Yes. Why? Because we are all Buddhas and we haven't realized that we Okay. Yes.
But isn't our Buddha nature, that's the truth. So is it inevitable at a certain point the false is, I mean, are we going to break through that? Because it's false. The false is only temporary. The truth is permanent. The false is temporary. Cái giả nó chỉ tạm thời thôi. Cái thật nó trường cửu. So if you go after the false, you're going after the temporary. You pursue the truth, then you're pursuing permanence, everlasting peace. Okay? So you are only temporarily living beings. You're only temporarily confused. That's all. This is what keeps the bodhisattvas busy. Yes? So what happens to us what happens to Buddha nature when we pass away, when we die? When you die? I don't know. Thành ra quý vị biết không? Cái giả nó chỉ tạm thời thôi. Cái sự thật nó trường cửu. Thành ra quý vị... Everything dies, everything might fade and disappear, but the Buddha nature is still gonna be there. So still we're gonna continue to be... Well, after we die, I like to think we go and be near God. I'm talking to a Catholic, that's why. We couldn't hear. Yeah. Yes? Could you say it again? I like to think after I die, I'm going to be near God. Oh. Here's what happened after you die. I don't know how we got here. We're talking about Vajra, and now we're here talking about death. You guys are just too much. Yeah. After you die, okay, if you're Bodhisattva, khi quý vị mà chết, mà quý vị Bồ Tát, you have nothing to worry about. I'm not going to tell you what's going to happen because you know Bodhisattva. You're a Bodhisattva, you know exactly what's going to happen to you. Nếu vị Bồ Tát sau khi chết thì quý vị sẽ biết từ đích thân mình biết. Thầy không cần nói quý vị nghe, right? If you want to ask, that means you know Bodhisattva. And I'm no Bodhisattva either, therefore I'm going to tell you. Okay? Thành ra mà quý vị hỏi thầy là chắc chắn quý vị cũng phải Bồ Tát. Mà như vậy thầy cũng trả lời quý vị luôn, tại thầy cũng phải là Bồ Tát nữa. Okay, but for the Arhats, after you die, what's going to happen? It depends. Okay, quý vị mà A-la-hán á, sau khi mà quý vị chết gì xảy ra? Tùy. Okay, most of the time you go for rebirth. Okay, most of the time meaning 100% of the time. A-la-hán á, là quý vị sẽ đổi thân. Là sao? Tại vì đa số A-la-hán sẽ đổi thân. Đa số nghĩa là 100%. Okay, because the Bodhisattvas and Buddhas will not allow you to enter Nirvana. Period. It's a dead end. We won't allow it to happen. 100% of the time. Yeah, it's not going to happen. We will not allow it. No way. Why not? Because the Buddha brought him there. Therefore he says, I'm not going to allow you to enter Nirvana. Trust me. Does it make sense to you? Yes. They cannot enter Nirvana unless they apply the Buddha's teachings. You see that? Họ không thể nào nhập Niết Bàn cái vô dư, hữu dư được. Tại sao? Tại Đức Phật dạy họ tới đó, đem họ tới đó thì không thể nào cho phép họ nhập cái Niết Bàn đó được. Không bao giờ chuyện nó xảy ra được. Có hiểu không? Can you understand that? Okay, let me explain this to you. You go to rebirth where?
Hang on. Let me think of an anecdote to explain to you. Thầy kể câu chuyện này. There is remind me a story of a disciple of Confucius. Thầy nhớ câu chuyện của một cái đệ tử ngài Khổng Tử. Okay, Confucius, his disciple. His disciple, his father of his disciple was very upset at him. Cái ông cha của cái người đệ tử Khổng Tử nó rất là nổi giận. So he took out a rod, lấy cái cây, and beat him, đánh. Okay? Why make a face? If you don't behave, this is what happened in the Asian culture. We take a baton, big one, and beat you. Okay? And the guy being so filial, cái người này, remember, he's a disciple of Confucius. Đây là một đệ tử Khổng Tử. He understands about filiality, biết cái đạo hiếu, báo hiếu là cái gì. So he took it. And he took the pain, he took the beating, bị trừng trị đánh đến ngồi mà ngất luôn. He passed out. End the story. I'm kidding. You want to hear the rest of the story, Joseph? They brought him to the emergency room and put IV, and they gave him a lot of injections, and they take a knife, they cut him up. Okay, never mind. I will tell you the rest of the story later, privately. So he told his friend, his colleague, mới thức dậy rồi, mới nói với người bạn cùng học. He says, my father, he was so upset at me, he beat me and he nearly beat me to death. I passed out. Kể người bạn cùng đồng học, đồng tu, nói là trời, ông cha tôi ngày ông giận quá, đánh tôi xỉu luôn. So his colleague, his peer went and reported to the teacher, Confucius. Thì người bạn học mới tới kể lại ông thầy Khổng Tử. So what did Confucius do? Confucius told his students, says, I don't want to see him. Công tử mới ra định cho mấy đội học trò nói là không được cho nó vào trường nữa. Keep him out of my school. So that man who got beaten up heard of it. So he begged and he came in front of Confucius. Master, please forgive me. Teach me why. What did I do wrong? Người đệ tử đó mới tới xin gặp ngài Khổng Tử, nói bạch thầy dạy giùm con tại sao con lỗi lầm gì nào, thầy dạy giùm con thì con biết. Please teach me. What did I do wrong? Please teach me. Okay. Thế là con thầy nhớ thầy cái tình thầy trò cũ, thầy dạy giùm con biết tại sao con lỗi lầm như nào, thầy phạt con nặng như vậy. Why would you punish me such a this is too heavy a punishment for me. Please teach me. Please explain me what did I do wrong. Con làm gì sai, thầy dạy con biết. He says, if Confucius says, Khổng Tử mới dạy. He says, if your father scolds you, nếu như Khổng Tử mới dạy, nếu như cha của ông á, mà chửi mắng ông á, you should bear, con phải nhận. If he threatens to kill you, nếu ông nói là nếu ông cha của ông á, mà đòi giết ông á, what should you do? You should run away. Ông phải bỏ chạy đi. If your father gives you a beating, nếu cha ông mà đánh ông á, okay, with a whip, if he whips you, you should bear. Cha ông lấy cái roi mà đánh, phải nhận. If your father takes a baton and beats you, you should run away. Nếu như lấy cái cây mà đánh thì bỏ mà chạy. Why? Tại sao như vậy? Because if you let your father kill you, okay,
he'll get in trouble. How can you call yourself filial? Get out of here. Nó nói nếu như mà ông để cha ông đánh ông đến chết luôn á, thì cha ông sẽ mắc tội sát nhân. Vì cái lòng hiếu thảo ông chỗ nào? You understand? The Buddha would never allow these arhats to enter nirvana. Thành Đức Phật sẽ không bao giờ cho những A-la-hán nhập niết bàn hữu dư đâu. Is it clear? Because when the arhats enter the nirvana with residues, they will never be able to get out. Họ nhập cái niết bàn hữu dư này, họ sẽ không bao giờ thoát được. They will never become Buddhas. Họ sẽ không bao giờ thành Phật được. And the Buddha taught them in order to help them become Buddhas. Đức Phật dạy họ thành A-la-hán để cuối cùng thành Phật, chứ không phải để cuối cùng giữ thành A-la-hán. Okay? Questions? So, going back to the theme, if an arhat, okay, they will all go back to the wheel reincarnation. Thành những A-la-hán sẽ trở về hoặc là cái vòng luân hồi, hoặc là tịnh độ, or they go to a pure life. They will not be able to enter nirvana. Họ không vào được niết bàn đâu. They will go to the pure lands. Many of them, most of them will go to the pure land. Đa số họ sẽ vào cõi tịnh độ. This is why Amitabha created the voice and bliss spirit. Bởi vậy Phật A Di Đà mới tạo ra cái gọi là cõi Tây phương cực lạc, mà trong đó có vô số vô tận A-la-hán. Because in the sutra it says there are countless, innumerable and countless arhats there. Does it make sense to you now? Yeah. See, because many arhats go, most arhats go to the pure land. Đa số những A-la-hán đều đi qua Tây phương cực lạc, đi qua tịnh độ. You see, it all syncs together now. You see that the big picture, quý vị thấy không? Cái đại thừa nó tròn dễ sợ nó. It's very consistent, the whole picture. Okay? And if you are an ordinary person when you die, còn những người phàm phu khi chết tại sao? Then you go seeking Yama. Quý vị sẽ gặp Diêm Vương. Oh yeah. You go see someone called King Yama, the judge. The steel face, iron face judge. Mặt như là mặt sắt vậy đó. No feelings. Terrifying. Kinh hoàng dễ sợ. To see him, you shudder. Gặp ông, nhìn ông một cái là người mất bật nó ru. Does that answer your question? And then he decides on where you're going to go. Thì ông Dương Vương sẽ quyết định cái vị sẽ đi đâu. He is the one who decides. Ông là người quyết định. Okay? He's the one who puts the stamp. Says, okay, you become a pig. Quyết định là quý vị thành con heo. Okay, you go to the Pure Land. Quý vị đi được Tây phương cực lạc. Okay, you go back to the human realm. Trở về lại cõi người. He has to stamp it before it happens. Okay? This is described in the Buddhist sutras. The many sutras. Có nhiều cái kinh điển Phật giáo nó giảng về cái phần này. Phần luân hồi. It's many sutras such as Earth Store Sutra. Như kinh Địa Tạng. And such sutras where they explain to you the process of reincarnation. And giảng mấy kinh giảng quý vị biết là cái luân hồi nó xảy ra là sao. This is only the Buddhists would have this kind of precision in describing what happens after death. Cái bên Phật giáo có cái chi tiết rõ ràng giảng cho quý vị biết chuyện gì xảy ra khi mà quý vị đang lọt vào trong vòng luân hồi. Okay? So what happened is that
among that, I'm going to go on a limb now, and please don't take me literally. This is why the Tibetans, they mold the consciousness, they cultivate the consciousness. Bởi vậy bên người Tây Tạng ấy, họ có cái pháp mà họ luyện cái thần thức của họ, so that they position themselves for a good rebirth. Họ luyện cái thần thức họ để họ vào cái thế mà họ có thể lấy cái thân tốt. Okay, that's very good. Okay, and but the Mahayana, we do it differently. Bên Đại thừa thì làm khác. We don't do that Mahayana. We prefer to use others' help. Bên Đại thừa khi mà chết á, thì chúng ta thích cái tha lực hơn là tự lực. We prefer to rely on the others' help instead of self-help. If you have to reincarnate. Nếu quý vị mà còn trong vòng luân hồi, tốt nhất là dùng cái tha lực. Dùng tự lực nó không tốt. Why is that? Tại sao như vậy? Why is it better to use others' help? Tại sao tốt hơn dùng tha lực thay vì dùng tự lực? See, this is beautiful Dharma. I don't understand much about it. I believe that even the Dalai Lama mentioned that he practices his Dharma every single day, where he actually trains his consciousness so that he gets to a certain state of consciousness where they go through these various stages. This is a secret to their tantric practices. Đây là họ có những cái pháp đặc biệt của họ để họ tu tới qua những cảnh giới như vậy, họ luyện cái thần thức của họ. Okay, and that's how they position themselves for a certain type of rebirth under their own control. Họ tự chủ được cái thân sau của họ. Okay, but that process, I believe, is not beyond going through King Yama. Cái đó nó phải qua Diêm Vương như thường. Okay, and therefore in Mahayana, we prefer to use the others' help. Bên Đại thừa chúng ta thì thích chuộng cái tha lực hơn. Why is that? Tại sao như vậy? Yes. Faster and precise. You get better results. Bottom line, you get better results. Bên Đại thừa người ta chọn cái tha lực. Tại sao? Tại cái kết quả nó lớn và nó tốt hơn. Much better results. Bottom line. Okay? All right. Any other questions? We are still on the first line of slide 699. I have 10 more minutes. Yes. So the remember the thought, the topic here is I shall take living beings across. You see, this is an attachment of the Bodhisattvas. Cái đây là một cái chấp trước của Bồ Tát, là muốn cứu độ chúng sanh. It is very subtle, so deeply seated in them. Every single move they make, every single thought they have is about saving living beings. They say, I shall take living beings across. This is what Bodhisattvas think all day. Lifetime after lifetime. Bồ Tát đó, đời kiếp chỉ có một cái tư tưởng như vậy thôi. This one thought. This is what the Buddha has to say. This is not how you can become a Buddha. You have to get rid of this thought. Because you want to be like me, I don't have this kind of thought. Thành Đức Phật dạy rất là khéo. Đức Phật biết là quý vị là muốn thành Phật như tôi. Mà quý vị muốn thành như tôi, lúc mà quý vị thành Phật, quý vị sẽ không còn cái tư tưởng này nữa. Phải chặt nó ngay lập tức. And therefore you want to become like me, you have to let go of this thought. I shall take living beings across. Isn't it beautiful?
The Buddha's teaching is so direct and so clever. It hits where it counts. Isn't that amazing? It says, I know what your deepest, what your weakness is. Phật nói, đại khái Phật nói là cái nhược điểm quý vị chỗ này này. Có một cái chấp trước tên là tôi muốn độ chúng sanh. Vì vậy quý vị không thành Phật. This is why you cannot become a Buddha. Because you have this thought. I shall take living beings across. Tuyệt vời không? I just find it so beautiful in this simplicity, in this directness. Cái lời dạy nó tuyệt vời không thể tưởng tượng được. Tại nó thẳng như ruột ngựa. I cannot find a better way to put it. You have to get rid of this thought. Okay? Because when you have this thought, then you have the existence of the self, others, living beings, and alive. Còn cái tư tưởng đó là vẫn còn chấp vào cái 4 tướng, the 4 marks. Okay? And if you're a bodhisattva, nếu quý vị Bồ Tát, I see you look at me with these blurry eyes. Còn Bồ Tát mà nghe cái này, aha. You have this aha moment. Như Bồ Tát mà nghe nó bụi nhân, thế là mình không biết. I didn't realize I have this. Okay? And only the Buddha can say it to them. Có Phật mới nói được Bồ Tát nghe cái câu này thôi. If you were to say to them and say, oh, Master Yung Hua's lecture, I'm going to better go find a bodhisattva and tell him. Đừng có lập tức nói ngày này học một cái chiêu ông Vịnh Hóa đi kiếm Bồ Tát mà cứu độ Bồ Tát. You don't say that I learned this trick from Master Yung Hua today. I'm going to find bodhisattvas and save bodhisattvas. You go to them and say, hey, you know, you should not have this thought. I shall take living beings across. He says, get out of here, kid. Okay? Why is that? Nếu cái vị làm như vậy, Bồ Tát sẽ tắt tay một cái xong đuổi đi. Tại sao như vậy? Why? John, why? Why? Tại sao như vậy? No credibility. Nói mà không tin được. Quý vị không đủ cái thơ để mà nói cái câu đó. You don't have the status. You don't have the credibility to utter such words. When the Buddha says such a statement, the Bodhisattva will believe him. Đức Phật nói câu đó mình tin được. When we say it, the Bodhisattva says, come on, where did you learn this from? Okay, they will not awaken to that. Mình nói, Bồ Tát không nghe, không có tin. Mà Phật nói Bồ Tát tin. When the Buddha says it, the Bodhisattvas get it. Okay? Make sense? Why? Tại sao? Vì mình chưa có chứng quả. Because I just told David yesterday. Có thể nói ông Tràng biết tại sao? Because of the Buddha has higher samadhi power than the Bodhisattvas. Tại vì Đức Phật, cái định lực của Đức Phật mạnh hơn định lực của Bồ Tát. Here's what happens when you convince someone. Khi mà quý vị thuyết phục người, here's what happens. You know what happens when you convince someone? Muốn thuyết phục người ta làm sao? How do you convince someone? Jimmy? I teach you this, but don't you dare use it. Thầy dạy cái việc này không được dùng. Is it clear? When I teach you it today, don't use it.
Okay. Raise your hands and swear to me you will not use it. Giơ tay lên, người nào muốn học thì giơ tay lên và thề với thầy không được xài. Yes? Yeah? You may not use it. Because you have no wisdom to use it. Tại vì quý vị chưa đủ trí huệ để mà xài. Okay? The Buddha spoke right straight into the Bodhisattva's brains. He doesn't go through here. He goes through here directly. Đức Phật dạy thẳng vào óc luôn. Make sense? You understand that? Samadhi power meaning that he can penetrate, he's stronger so he can stuff it in his brains. Cái định lực là mạnh hơn là cái gì nhét vào óc luôn. Is it clear? This is why Mahayana, we help you develop Samadhi power. Bởi vì bên Đại Thừa chú trọng là giúp quý vị phát triển định lực. Why? Unless you have higher Samadhi power, you can help others. Nếu quý vị không có định lực cao hơn quý vị, người ta không được. Okay? If you really want to help someone, see the way. Your Samadhi power has to be higher than the other person. Then you have a better chance to help the other person. Quý vị muốn giúp người khác thì cái định lực quý vị phải hơn người ta thì quý vị có thể hy vọng giúp người ta được. So that's what happens when you say this to Bodhisattva. It bounces right back because he's so strong. His shield is this big in front of him. You can't even penetrate it. It bounces right back. Thành cái vị nói ông không nghe lời được tại vì ông mạnh quá khi vị vào không được. Is it clear? All right. The reason I tell you not to use it is because we're talking about a being called the Buddha who has the wisdom to use his powers because it's for your good, not for the Buddha's good. When you use it, it's for your own good. You're abusing it. It's called abuse of power. Don't ever use it. Is it clear? Quý vị biết không? Đức Phật giúp mình dùng cái này là tài ngon. Ngài có trí huệ. Ngài giúp làm cái này giúp người khác chứ không phải tự giúp cho mình. Tư lợi. Còn quý vị hiện bây giờ chưa có trí huệ, thành ra lấy thịt mà đè người là hại người khác. Là tư lợi. Is that clear? All right. Any final questions before we end it here? Có ai thắc mắc gì không trước khi mình ngừng lại ở đây? And I want you to know, I don't know how we did it, but we just finished the first bullet today. Ngày nay mình giảng được cái câu đầu tiên này. This is why it's going to take another year before we finish this Vajra Sutra. Chắc là cả năm này giảng mới xong. All right. So can we end it here? We need to do a rebirth transference. We stand up. We take 10 minutes to do rebirth transference to help this person do the 49 days. By the way, finally, the final answer to your question, Ginny, is that the way the Mahayana people do it after you die is to go through a 49-day Dharma that will, in that process, you ask people who are better than you to generate blessings for you. That way, you have much better results. Thành cái nói tóm lại, bên Đại Thừa chúng ta có pháp 49 ngày, mà khi mà quý vị mà ra đời rồi, qua đời rồi, thì quý vị nhờ những người mà công phu cao hơn quý vị giúp quý vị. Thì trong cái pháp đó nó tạo những cái phước báo để quý vị nhiều hơn quý vị có thể tự tạo được. Thành quý vị sẽ cái kết quả nó tốt hơn. Does it make sense to you? It's very simple. It's a cause and effect. You do it yourself, it's good.
But I prefer to ask someone better than me to do it for me. Then I have much better results. Make sense? Nó giản dị như vậy. Mình tự làm là tốt. Nhưng nếu mình hỏi cái người mà giỏi hơn mình đó, mà làm cho mình đó, thì kết quả nó còn hơn nữa. Nó giản dị như vậy. Make sense? All right, so let's stop here today and do the transference.